mọi người nha. Có cái cam này mở hay là nó bự vậy bá vậy hả? Ta nhìn là nó bự vậy. Chào cả nhà, hôm nay Mắm bị hơi bị đau cổ họng xíu á, nên là hôm nay là Tây Duyên sẽ là hỗ trợ hát. Mặc dù không biết là nó hát có ai nghe không, nhưng mà thôi kệ. Có phần hơn không, bữa nay Mắm bị đau cổ họng rồi. Chào cả nhà nha, chào mọi người. Các bạn comment lên để Mắm chào lại nha. Chào anh Hoàng Viết Hiếu, Jetstar. Tên là ai chắc không biết. Cô đi ra đi. Cô là ai chắc không biết, cô đi ra đi. Mới coi cái clip mà của con bé đang mất kiến hết trời đó coi. Cái mặt mới dễ thương. Chào cả nhà, mọi người comment lên nha, đang chào quên mất luôn. Chào Jetstar, Onway, Ply, Duy, Nai, Đăng, chào chào. Chào đọc tên không ra, MCM, Trí, Idol nè. Chào các bạn mem của gia đình Móm nè, lắc quá mọi người đợi chút xíu rồi. Móm nhìn được tên rồi, Móm sẽ chào lại nha. Chào Tài Nguyễn, Thần Long, Vũ, Nguyễn Duy. Chân gà, trời đất ơi cái gì mà có chân gà, gấu yêu, khủng long, chào mọi người, chào Sơn Xe Ôm, Sói Điện Mít, Hà Anh Tuấn, chào Dung, không chỉ có nước rồi, Dũng Sa Ma, chào Nguyễn Văn Trường, thấy em chưa, Mắm thấy em ơi, thấy em cứ comment lên, bên này nó sẽ, cái màn hình chat nó sẽ to, bự hơn ở bên Facebook nhiều nên là mọi người khi mà xem show thì các bạn cứ comment lên, Mắm thấy hết trơn nha, yên tâm. Tại vì ở bên Facebook á, nó cái màn hình của nó nhỏ xíu và nó chứa được khoảng chừng 5 đến 6 comment thôi nên là Mắm đọc không kịp. Còn bên này comment của mình nó bự nha, nên là Mắm sẽ đọc được hết, các bạn cứ comment nha. Cô bé mùa đông đi, mọi người thích nghe bài gì thì các bạn cứ ghi tên nha. Chào cả nhà. Đêm trăng tình yêu hả? Bây giờ Mắm phải hỏi mẹ Tây mẹ có hát được hay không, tại Mắm bị đau cổ họng á, nên là Mắm hát nó kỳ lắm. Hát phụ lên. Ok, bây giờ Mắm tặng các bạn bài Đêm Trăng Tình Yêu nè. Mắm sẽ hát trước, nếu mà Mắm hát không nổi thì bà Tây 5D sẽ hát. Tại biết sao mọi người biết sao Mắm bị đau cổ họng quá. Do chắc là mấy ngày hôm nay nói nhiều quá hay sao bị đau cổ họng quá trời. Bạn nào mới vô các bạn comment lên nha. Rồi Mắm thấy đường thì Mắm sẽ chào lại các bạn. Bữa nay vẫn đeo kính nhìn rất là rõ. Mà kiểu là kính thời trang cho vui vậy thôi chứ đâu có trồng đâu. Tôi đeo kính để che mụn thôi. Chừng nào tôi hết mụn rồi tôi sẽ lột kính ra. Bây giờ sẽ tặng mọi người bài Đêm Trăng Tình Yêu ha. Chỗ hôm nay cái cây được gắn vô, tay nó kêu là nó gắn. Giỏi lắm, tay giỏi lắm. Mọi người biết sao không? Hát mỗi lần hát cầm mít mệt chết luôn vậy đó. Ok bài này, hát trước đi tay rồi gì hát sao. Mà em vừa ăn bánh không? Em sâu xong rồi. Hello bé mèo. Yêu Tây ạ. Bây giờ Tây hát Móm sẽ phụ họa nhá. Ok chút. Chiều một mình trên phố năm xưa, lạc bước giữa đêm đông người. Rồi một ngày anh bỗng đi qua, rơi ấm con tim lẻ loi. Nụ cười và ánh mắt đam mê, trái tim đôi ta không rời. Con thuyền không còn xa bến, con thuyền không còn dòng sóng mãi xa mù khơi. Lòng ngập ngừng nói tiếng yêu anh, lời yêu ấy thiết tha chân thành. Còn gì bằng dành bước bên nhau, cùng ngắm anh trăng rơi ngàn sao. Cuộc tình ngọt ngào anh đã trao em, làm trái tim em nói thật. Chị ơi, yêu.
tôi bị đau cổ họng đó. Nó không đau cổ họng mà nó hát vậy đó các bạn. Tất cả bao đôi nhân tình đã đủ vui đắm say. Cành hồng trao tay đến tay, rộn ràng nghe tiếng ngất ngây. Tình này cho anh thêm mãi không bao giờ phai. Ước chi trăng đừng tàn soi tình yêu chúng ta. Những ngày sao băng qua trời xin là nghiêm lung linh. Thì thầm em nói với anh một lời, anh có biết được trái tim em yêu mình ai? Đó hát. Ngừng nói tiếng yêu anh, lời yêu ấy thiết tha chân thành. Còn gì bằng sánh bước bên nhau, cùng ngắm anh trong vời ngàn sao. Cuộc tình ngọt ngào anh đã trao em, làm trái tim em đổi thay. Niềm hạnh phúc khi em có anh khiến em ngỡ ngàng. Phố xa đêm đông người, đêm tình yêu dưới trăng. Thất thương ba đôi nhân tình đang đùa vui đắm say. Cành hồng trao tay bên tay, dần dần nghe tim ngất ngây. Tình này cho anh thề mãi không bao giờ phai. Ước chi chẳng đứng đắn. Tay nó lùi biến đông luyện thanh đó các bạn. Cái này là cái kiểu hết hơi á, mọi người lấy hơi không được á. Lùi biến, tôi đau họng tôi còn hát nổi nữa. Xa đêm đông người đang tình yêu dưới trăng. Đắp tan bao đôi nhân tình đã đủ vui đắm say. Gầy ngồng trao tay đến tay, rộn ràng nghe tim ngất ngây. Tình này cho anh thêm mãi không bao giờ phai. Hứa chi trăng đừng tàn soi tình yêu chúng ta. Những ngày sao băng qua trời xin là nghiêm lung ly. Thì thầm em nói với anh một lời, anh có biết được trái tim em yêu mình anh. Không có hơi á các bạn, nó không chịu luyện á, chịu lấy hơi không lên. Bài từ hôm nay của Chibu. Ồ bài này tay hát hay lắm á các bạn. Bài này là tay nó gáy nó gáy hay lắm luôn á. Bây giờ là mới sẽ bật bài. Đúng rồi, từ hôm nay của Chibu. Yo. Bây giờ mọi người thích bài gì thì các bạn cứ ghi tên nha. Tại vì hôm nay Móng có người hát phụ á, bài gì Móng cũng hát được chân á. Có gì đoạn nào tôi không biết rồi tôi thảy qua bên này thôi. Đó. À chào các bạn mới vô, bạn nào có hoa rồi lên hoa giùm Móng nha. Gà gáy họ bài này tay gáy hay lắm. Để Móng sẽ múa minh họa cho tay hát. Này tay gáy đi tay. Hát cho đàng hoàng nha. Bài này nó thấp lắm đó. Em không biết nữa. Tìm một nơi tình yêu để lối. Buồn làm chi thời đã hết rồi. Chạy về đâu khi có mưa tới, buồn phiền con tim em bao rối. Đúng, làm lại. Chi gì về tôi? Chi về lên đây, tôi lại. Bây giờ tay hát Móng gáy, từ từ. Vô lại coi. Tìm một nơi tình yêu đưa lối, buồn làm chi tôi đã hết rồi. Chạy về đâu khi cơn mưa tới, buồn phiền con tim em bối rối. Hãy để em tìm thấy một hạnh phúc em đem. Mong chờ những văn buồn xa mở, nhớ xa hương hở. Chia xa áp lượng lại cuộc sống hôm nay. Em sẽ luôn mỉm cười, hạnh phúc vẫn tuyệt vời. This is what I feel like. Oh, we are. Oh, we are. Oh, we are. Oh, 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 tay tay muốn sáng ngời của chị Bu, sáng ngời hát live của chị Bu. Mà này không có bè khó hát các bạn. Bữa này phải có cái đoạn bè vô, làm lại thử coi. Giờ này
sọc chứ không phải bể. Người ta tập hát chứ bộ, từ từ người ta mới vô nhạc được chứ. Thôi lấy cái bài này dễ hát hơn nè các bạn. Bài này phải có cái beat, mà cái beat có bè á. Để Móm tìm cái beat nào có bè. Đây là bài từ hôm nay. Móm và Tây mới vừa làm banh xác cái bài hát. Hình như cái bài này. Còn một bài nữa nè các bạn, còn bài này nữa nè. Bài này chắc là đỡ banh xác hơn. Bài ta hát được bài này không? Được đúng không? Chị về tôi lại chứ. Cứ thấy yêu mà chẳng bối rối, dù cho ai kia muốn nói gì, vẫn mới đi mặc kệ lý trí. Hãy nghe con tim nói rằng just love. Cuộc sống sẽ không chờ mai đâu. Just love, I don't know, I don't know. Người ta nói hạnh phúc sẽ chẳng bao lâu. I don't know, I don't know. Rằng mai đây đôi ta có chút u sầu. I don't know, I don't know. Nó hát không được bài gì luôn á. Sai lòng người chứ. Vì khi đã yêu những sông xa đi qua chúng ta rồi mà rất nhiều. Dẫu có nắng hay mưa sẽ chẳng cô đơn. I don't know, baby, I don't know. My life sẽ thế nào. Chỉ cần biết rằng mỗi sáng sớm bên nhau ta sẽ biến. Nhảy. Không hát được, nhảy bè cũng không được, bố cũng không được. Không biết làm ăn gì nữa các bạn, thiệt tình luôn. Mời vô ngồi như tượng sáp chơi, giãy tay chơi. Bây giờ bà hát cho bài nào bà nói đi, tôi lựa. Nhưng mà chị cứ cười làm em cười nghe, làm em hát được. Mọi người không được cười nhá. Nghe mình chung lắm. Cứ buồn cười. Hãy nghe con tim nói rằng just love. Sẽ không chờ mãi đâu. Hát bè cho nó ngoài mà nó không vô được luôn á các bạn. Người ta nói vô sự trắng bao lâu. Rằng mai đây ta sẽ có chút đủ sâu. I don't know, I don't know. Con đường dài phía trước, nắm tay nhau và bước đi. I'll meet up. Vì khi đã yêu như chẳng gió đi qua cho ta gần hơn. Vượt cho rất nhiều, dẫu có nắng hay mưa sẽ chẳng cô đơn. I don't know, baby, I don't know. My days sẽ thế nào. Chỉ cần biết rằng mỗi sáng sớm bên nhau ta sẽ biến. Móm tô xong môi đậm. Các bạn cái màu son này ở ngoài nó cũng không đến nổi, mà mỗi lần lên cam là vậy mà móm quên mất. Móm cứ tha cái màu này qua. Hôm sau mình sẽ dịch là lấy cái màu mà hồng vừa vừa thôi. Cái màu này ở ngoài là kiểu màu đỏ. Thành ra là mà nó ở ngoài nó cũng không có nổi gì đâu các bạn, nhưng lên cam nó sáng rực rỡ. Bây giờ các bạn muốn nghe bài gì mọi người ghi tên nha. Hôm nay Móm bị hơi đau họng xíu á. Móm nhận tay nó qua hát giùm, cuối cùng nó hát không được gì hết trơn, bể banh trầm luôn. Móm chưa có hát, chưa có tập bài Kén Duyên. Bài này là bà cơ bà cũng không biết luôn. Cho nên là hẹn các bạn bài đó bữa sau nè. Rồi còn bài gì nữa mọi người ơi? Em là của... Em hãy là của riêng anh hả? Của anh Minh Dương đúng không? Cái MV mà Móm ra đóng bánh trứng trộn đó đúng không? Cho Phương Tây nhảy đê. Ừ bởi vậy các bạn không biết nó gì sao luôn. Nó hát được mà nó nhảy cũng... Bây giờ nhảy không? Nói đi nhảy, tôi kiếm bài tôi hát cho nhảy. Tay nhảy kìa. Không. Bà chứ gì ngồi như tượng sáp chơi vậy các bạn. Ngồi như tượng sáp. Không nhảy được, không hát được. Đâm ban. Đúng rồi chị. À cái bài hãy là của riêng anh hả? Ok để Móm coi thử coi có cái nhạc tông nữ không, rồi Móm sẽ hát thử bài đó nha. Chưa có hát thử lần nào.
Hãy là của riêng anh tông nữ. Bài này hay, bài này món có đóng trong cái MV của anh Nam Dương. Các bạn nào chưa xem thì mọi người vô xem thử nha. MV hồi đó nhìn hiền lắm, nhìn hiền dịu lắm, đâu có lầy như bây giờ. Tưởng bả nhỏ mà dữ lắm. Không, em chỉ ăn hiếp được đó thôi, ăn hiếp ngoài trúng bánh em. Chẳng có ai yêu anh bằng em, vì tình yêu em cho anh lớn hơn cả đại dương. Nhưng bài này cũng không phải tông nữ đâu các bạn ơi. Bài này của cái beat này cũng không phải beat nữ nữa. Beat này cũng như cũng beat nam rồi. Tông nó kỳ quá, nó lệch lạc làm sao. Đây là bài Hãy Là Của Riêng Anh nè, cả nhà hôm sau muốn tìm cái tông nào mà phù hợp với món hát tặng các bạn ha. Cái tông này không được rồi. Ráp giọng Huế, ráp cấm, chiếc khăn gió ấm. À, chiếc khăn gió ấm được nè. Bây giờ sẽ hát tặng các bạn mà ngoài Bắc hoặc là ngoài Trung mà hiện tại là đang vô mùa đông, đang bị lạnh nè. Là mớm rất là ham hố, trong Nam cũng lạnh như thế. Mà đặt mặc áo len đồ chứ thật ra nóng muốn chết. Nhờ có máy lạnh á, tắt máy lạnh cái là chết luôn á. Chết trong đây luôn. Rồi bây giờ tặng các bạn chiếc khăn gió ấm nha. Bài này gửi ra những bạn mà vùng khu vực nào mà đang mà bị lạnh đông về. Tôi muốn lạnh mà không được. Rồi chiếc khăn gió ấm. Hôm nay giọng khàn hát được bài này nè các bạn. Té không? Đừng phải dễ nữa nha. Thấy không? Sợ quá. Bài này hấp. Chị chết mất lời rồi, chị đừng cười nữa. Ở bên kia bầu trời về đêm chắc đang lạnh dần, và em giờ đang chìm trong giấc mơ êm đềm. Gửi mây mang vào phòng, vòng tay của em nồng nàn, nhẹ nhàng ôm cho anh yêu giấc ngủ ngon. Ở bên đây bầu trời thì mưa cứ rơi hừng hờ, để tim em cồn cao xa diệt trong nỗi nhớ. Dường như em nhớ về anh, gửi cho anh đêm lung linh và tiếng sóng nơi biển lặng. Cười anh những ngôi sao trên cao, tặng anh chiếc khăn gió ấm, để anh thấy chẳng hề cô đơn, để anh thấy mình gần bên nhau, để anh vững tin về tình yêu hai chúng ta. Rồi cơn mưa đêm qua đi, ngày mai lung manh thức giấc, nắng mai sẽ hôn lên môi anh, nụ hôn của em ấm áp. Và anh hãy cười nhiều anh nghe, vì anh mai là niềm hạnh phúc của em mà thôi. Hi hi, sắc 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 vỗ tay. Cuối cùng cũng được cười. Bên kia bầu trời về đêm chắc đang lạnh dần, và anh giờ đang chìm trong giấc mơ êm đềm. Gửi mây mang vào phòng, vòng tay của em nồng nàn, nhẹ nhàng ôm cho anh yêu giấc ngủ ngon. Ở bên đây bầu trời thì mưa cứ rơi hững hờ,
để tim em cồn cào và da diết trong nỗi nhớ. Dường như em nhớ đến anh, gửi cho anh đèn lung linh và tiếng sông nơi biển lớn, cười anh những ngôi sao trên cao, tặng anh chiếc khăn gió ấm để anh thấy chẳng hề cô đơn, để anh thấy mình gần bên nhau, để anh vững tin vào tình yêu hai chúng ta. Rồi cơn mưa đêm qua đi, ngày mai lúc anh thức giấc, nắng mai sẽ hôn lên môi anh, nụ hôn của em ấm mơ. Và anh hãy cười nhiều anh nhé, vì anh mãi là niềm hạnh phúc của em mà thôi. Cho anh đang lung linh và tiếng sông nơi biển lớn, cười anh những ngôi sao trên cao, tặng anh chiếc khăn gió ấm để anh thấy chẳng hề cô đơn, để anh thấy mình gần bên nhau, để anh vững tin vào tình yêu hai chúng ta. Rồi cơn mưa đêm qua đi, ngày mai lúc anh thức giấc, nắng mai sẽ hôn lên môi anh, nụ hôn của em ấm mơ. Và anh hãy cười nhiều anh nhé, vì anh mãi là niềm hạnh phúc của em mà thôi. Và anh hãy cười nhiều anh nhé, vì anh mãi là niềm hạnh phúc của em mà thôi. Xuất sắc, vỗ tay nào. Bụp chiêu bụp chiêu bụp bụp bụp. Mùa đông rap đi mớm. À đây là phương Tây nha mọi người. Tây nó ở bên phòng nhảy, nó đâm ban qua đây đó, cho nên là nãy giờ là đâm ban nãy giờ vô tâm đụng bài, cái cảm giác như là mừng dữ lắm. Mà thật ra nãy giờ hát cũng sai mấy chỗ rồi chứ phải. À bây giờ mọi người muốn nghe bài gì các bạn ghi tên bài hát lên nha. Do hôm nay rồi mắm bị hơi bị đau cổ họng xíu đó, nên là mắm nhờ tay nó qua nó phụ họa. Cuối cùng là hát còn mệt hơn là tôi hát mình tôi nữa. Lỡ duyên hả? Lỡ duyên là cái bài mà các bạn kêu là hát cái beat mashup đó phải không? Cái đó cổ tông nam á, mắm không có tìm được cái beat mà cái giọng nó phù hợp. À người tình mùa đông được nè, ok. Cấm hai, chị hát giọng Huế đi chị. Ok ok, các bạn cứ ghi tên mắm đang đọc nè, để coi bài nào hợp lý. Nhiều nhiều bạn yêu cầu cái mắm sẽ hát trước nha. Các bạn guitar ghi đi, mắm đang đọc nè. Bạn nào có hoa rồi là mọi người lên hoa ở góc bên trái màn hình giúp mắm nha. Rồi bạn nào chưa có nhấp vào sao thì vô vote sao giùm mắm với. Có nên nghe happy birthday không hôm nay? Sinh nhật anh hả? Ô chúc mừng sinh nhật anh, happy when you die. Trời, happy when you die. Ông này ông ác dễ sợ. Nói gì thì nói vẫn chúc anh sinh nhật vui vẻ. Người tình mùa đông rồi, ok. À bài này là mắm thấy phù hợp nè. Hồi nãy là các bạn hỏi mắm là ở trong Nam là mùa gì? Đó, thì ở trong Nam là chỉ có hai mùa là mùa nắng và mùa mưa thôi các bạn. Thì bây giờ là mắm không biết là nắng hay mưa, chứ sáng là nó nắng, còn chiều là nó mưa sắp mặt, thiếu điều bão tố phong ba. Thì mắm cũng biết là hiện tại là mùa nắng hay mùa mưa nữa. Sài Gòn nó vậy đó mọi người. Với lại Sài Gòn thì có thêm mùa khói nữa. Nè mấy đứa khùng nó cười là các bạn phải cười lại không? Nó chết luôn á. Còn cười không? Còn cười không? Trời ghê các bạn. Sợ ghê luôn, ngồi kế mấy đứa vậy quên luôn, đang nói gì nó làm mắm quên luôn. À Sài Gòn còn thêm cái mùa đó là mùa khói á, là các bạn ra đường á là toàn khói bụi không à, là thiếu điều là muốn bị tai biến ở ngoài đường luôn, là vậy đó. Toàn là xe cổ với lại khói bụi thôi, không bao giờ có mùa đông. Tôi đang ao ước có một cái mùa đông, mùa tuyết rơi đầy thành phố Hồ Chí Minh, ao ước hoài mà không được. Bây giờ mong thằng mọi người bạn người tình mùa đông nha. Rồi bài này lấy cái nhạc remix ha mọi người. Đây đây đây, nhạc remix cho nó hay. Rap thương chị đã rồi hết. Bài này mình sẽ ra tặng các bạn một bài rap nè. Khẽ thôi cưng à, ok được luôn. Giảm trắng, mất không có biết chỉnh cam này đâu các bạn ơi. Cái này nó trắng là do cam á, chứ không phải là make up mà lố lăng mà trắng đến mức độ này đâu nha. Ở ngoài người ta nhìn người ta xỉu hết.
Mọi người lên tay giùm ông nha. À, lên tay là lên icon này nè nha. Mọi người lên tay, mấy bạn hỏi là lên tay là dụng gì. Dạ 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 dạ. Tìm bài gì hát tốc độ hả? Ok, hồi mình sẽ hát speed luôn. Ok. Do you wanna keep bass, bass, bass? Dù tàu chim em ngồi băng giá, trời mùa đông mới vẫn hay đi về. Vẫn mưa, mưa rơi trên đường thẳng về. Vì đâu mưa anh không đến. Đủ vào kiếm em mây răng kiến. Bàn chân em trên lối đi không thành. Những đêm khuya vui buồn một mình. Có khi cho ta quên cuộc tình. Từng cơn mưa hắt níu bên ngoài dòng đưa. Lắm khi mưa là muôn ta nhớ mãi ngày qua. Nhớ con phố xưa vẫn âm thầm đợi chờ. Nhớ đôi vai ngoan. Em sợ trời mưa gió. Từ ngày ta vẫn đưa em về qua phố. Vẫn trên cao trời mưa lũ. Vẫn tiếng buồn xưa. Ôi bàn tay hay đã sắc em chiều này. Đừng vào tim em bao con sóng. Để tình anh sắp bến xuân hoa mộng. Trái tim em muốn đời lạnh lùng. Vì đâu mưa anh không đến. Đường vào tim em bao có sóng. Để tình anh sắp bến xuân hoa mộng. Trái tim em vui nơi lạnh lùng. Hơi ơi trái tim mùa đông. Mới hát sai lời rồi là tại cái beat này nó chôn nè. Đã người ta không hụt lời bị beat chôn. Này tay hát không? Bạn hay mà ghét. Mới bị cái beat John nè, đã không thuộc lời rồi. Do you wanna keep bass, bass, bass? Đường vào tim em ôi xanh. Trời mùa đông mây vẫn hay đi về. Vẫn mưa, mưa rơi trên đường thầm thì. Vì đâu mưa anh đi luôn. Đường vào tim em mây răng kiến. Màn chân anh trên lối đi không thành. Những đêm khuya mưa buồn một mình. Có khi cho ta quên cuộc tình. Từng cơn mưa hắt níu bên ngoài sông thưa. Lắm khi mưa làm môn ta nhớ mãi ngày qua. Nhớ con phố xưa vẫn âm thầm đợi chờ. Nhớ đôi vai ngoan. Em sợ trời mưa gió. Từ ngày ta vẫn đưa em về qua phố. Vẫn trên cao trời mưa lũ. Vẫn tiếng mùa xưa. Ôi bàn tay hay đã sắc em chiều này. Cảm ơn các bạn đã lên hai kênh này giùm ông nha. Mỏi cổ quá, tay qua đây ngồi đi đây, chịu qua bên mỏi nha. Mỏi cổ quá. Mỏi cổ muốn chết luôn vậy đó. Để cho mắm về vị trí cũ nó hát thì mỏi cổ không chết luôn hả? À, đây là bài Người Tình Mùa Đông nè các bạn. Bây giờ mọi người, bây giờ mắm sẽ tặng các bạn một bài rap. Ok. Facebook đi em. Dạ, Facebook của em là Nguyễn Thị Anh Đào. Cái fanpage nó nằm ở góc bên phải. Các bạn giúp mắm nhấp vô cái nút Facebook ở đây là nó sẽ hiện lên cái link luôn. Thì đây là cái fanpage mắm sẽ báo lịch ở bên này. Còn ở bên Facebook cá nhân thì lâu lâu là mắm chân chân chơi thôi chứ không có post lịch nhiều. Nên có gì mọi người theo dõi các fanpage này ha. Rồi, rap thương người ta bấm tay. Bữa nay tay chỉ có nhiệm vụ rồi như vậy thôi. Bả như tượng sáp chứ bây giờ không làm ăn được gì. Đúng rồi, bài đầu tiên. Hát được không? Hát chưa? Cũng như không. Nhờ giống hát phụ cuối cùng. Cũng như không. Okay. Bây giờ tặng các bạn bài thương tắt quảng cáo. Ok, tặng mọi người bài thương nha. Ok.
là yêu hy sinh rồi thương. Tình cảm luôn dẫn dắt ta đến những cảm xúc vô thường, ngọt ngào khi gần gũi, dày vò khi hiểu sai hướng. Phúc nhìn được ra điều gì đó, mỗi người đã mỗi con đường khác chi anh và em. Ngày lúc này hôm qua ôm lấy chặt nhau ni dáng chẳng còn muốn thấy. Người bình thản quay lưng, kẻ khóc thét giữa trời mây. Sự im lặng lên tiếng thay cho hai từ chia tay. Đời bảo mọi sự tự nhiên tất cả là do ý trời, phải anh vẫn cái thuyền cập bến chấp nhận khi thuyền ra khơi. Nên cả khi em tuyệt tình giao lời cuối khiến mắt anh rạ rời, anh vẫn thương dù tim nói chẳng thể tốt ra lời. Em biết không, thực sự trên đời chẳng ai hợp ai, họ vượt qua tất cả cũng chỉ bởi vì nhau. Và cho đến hôm nay anh vẫn yêu em đậm sâu, dù từ lâu em đã dứt khoát chuyện mình như chưa bắt đầu. Dâu hãy đu đuôi vào em này, cố gắng cất hết vào tim này, cần chim dần và cơn say. Oh, oh, để mình lặng lẽ buông tay, để mình được sống trọn đời. Oh, cứ nhắm mắt bước ra tay đôi môi thôi, chờ đợi thương là không quan trọng ở từng là ai. Hạnh phúc trên mọi nẻo đường khi có tiếng họ bên tai. Thường là không điều ta nếu họ làm sai, gạt nỗi buồn nhẹ đưa bờ vai bao dung quãng đời còn lại. Thường là thương luôn cả khuyết điểm, thương tất cả mọi thứ thuộc về con người họ đã hiện diện. Thương tính tình, thương thói quen, cả những điều chưa trọn vẹn. Với mình họ là điều khắc trong tim vĩnh viễn. Ai còn người yêu bên cạnh xin đừng dễ dàng buông tay, bởi chắc gì ngày mai bạn sẽ gặp người tốt hơn hôm nay. Vì cuộc sống khó nói, ai biết được mai này. Lỡ một nhịp nhớ một đời, lúc đó trách ai đây? Có lẽ là trách mình đôi nhắm mắt mặc tình chơi vơi, rồi từ từ muốn lấy thấy lời mệt mỏi vì phải chờ đợi. Nhưng đến một lúc quên lòng quay lưng nhiên nở cho vừa ý trời. Đau đớn mây cũng xin đừng bao giờ khiến nước mắt họ rơi. Dâu hãy đu đuôi vào em này, cố gắng cất hết vào tim này, cần chim dần và cơn say. Oh, oh, để mình lặng lẽ buông tay, để mình được sống trọn ngày ấy. Cứ nhắm mắt buông đôi vai đôi môi thôi, chờ đợi phút giây những bước chân nhỏ. Lặng lẽ một góc ngồi khóc với ai, buông rơi theo anh mây trời. Đây là bài rap Thương của Karik nha các bạn. Rồi hồi nãy mọi người yêu cầu giọng Huế đó, thì các bạn muốn nghe giọng Huế bài gì? Giọng Huế nhưng mà bài buồn hay là bài vui, bài tẩm trang hay là bài dược gân? Vậy thì các bạn muốn nghe giọng Huế mà bài gì mọi người ghi tên đi. Rồi để ông coi có rap giọng Huế được không thì sẽ tặng cho các bạn. Tốc độ hả? Giọng Huế thì còn tốc độ, nó không sợ là các bạn ở mấy cái vùng khác các bạn không có nghe được á. Chứ giọng Huế thì tốc độ nó cũng hát được, cũng hát speed được. Hôm qua Hứa nhảy hả? Ok, vậy thì gần cuối giờ sẽ nhảy. Bây giờ Hứa nhảy nhưng mà chỉ cần trong show là có nhảy là được rồi đúng không? Bây giờ để mem tăng chút xíu đi rồi gần cuối giờ cái sẽ nhảy tặng các bạn. Đúng rồi, hôm qua có Hứa nhảy. Đúng, cái đó là tôi nhớ mà, yên tâm. Rồi, yêu cầu MNR bằng giọng Huệ và hát speed luôn hả? Hát speed thì mọi người nghe không có được rõ cho lắm nha, tại vì cái bài yêu cầu MNR nó nhanh sẵn rồi. Đó, mà mình hát speed nữa thì sợ là các bạn không nghe rõ. Chị hát giọng Huế dễ thương rồi, cảm ơn em. Ok, để mắm thử bài yêu cầu MNR bằng giọng Huệ, tay bật cái tay. Bữa nay là có trợ lý đàng hoàng. Đúng, tại bà ngồi kế cái bàn phím với con chuột chứ không tốt lành gì đâu, bà lo bấm không. Thấy không? Tay hát là chết luôn á. Tay hát bài này là chết luôn. Đây là bài yêu cầu MNR nè, bây giờ sẽ... Ok, và các bạn mời giọng Huệ bài này nè. I still want to say I think I love you. Hey my boy. Ở bữa nay giọng bê đê quá. Em cũng phải là sẽ biết việc những chuyện tình lãng mạn. Em cũng phải là cưng nụi còn những chiếc xe hàng sang. Nhưng em còn một trái tim và bây giờ anh lại mất. Nên bây giờ là em quyết định cả cuộc đời này cho anh tận. Đừng có hỏi là tại sao càng ngày em nói anh càng nặng. Vì đối với em là cả thế giới, làm sao để đặt lên bàn cân. Nếu mình nói theo kiểu nhắm nhơ thì đối với anh là em chật mê rồi. Đâu cần tại rồi hay đã chỉ nghĩ tại anh là bắt đầu bê rồi. Nói đó thiệt rồi em nghĩ em yêu anh chắc luôn. Có thể đọc bài tận tên ông cách lưu loát mà đâu cần nhạc tu. Không gặp anh em rợt buông như điện thoại
bị cắt ngôn. Nhưng yếu tố đó cũng là cần đến một điều em yêu anh chặt luôn. Nếu cần cơ mơ gỡ thề thì vẫn yêu cơ mơ nọ anh. Bài nhạc kiện anh thấy ghê như anh cầm nhân cơ mơ nọ xem. Bài nhạc ít thì đơn giản nhưng vẫn làm em tụng công hao lực. Những đợt cãi ở việc trên lạp mồi tẩy nhưng không còn háo mực. I want to say I think I love you. Hey my boy, it's my world that right. À rồi, cái đoạn đầu là tặng các bạn giọng Huế nha. Cái đoạn giữa mình sẽ lấy giọng Bắc nha, cho nó giống bài gốc. Nhưng đường này không phải là nhất nên không cho anh đâu anh ơi. Cái gì cũng chỉ là fake nên em sẽ cho anh đi ra khơi. Mình lẹ ẩn mặt của anh có nhiều viên nền. Cứ bắt tật trận với mặt thất thần dù anh bất cần nhưng không thể thốt được nên lời. Mọi thứ gọi là xa xỉ khi tình yêu anh cần đến vật chất. Làm sao em leo lên được khi bản thân em đi chân đất. Không phải như người ta luôn cho anh hết tất cả. Từ tiền nhà đến miếng ăn người ta cũng lo cho anh mà. Anh thích được mặc đồ đẹp đi song hành cùng với đại gia. Anh thích làm người nổi tiếng nhưng anh đâu biết bản chất người ta. Người ta thích còn anh, người ta thích nhìn em, người ta thích những đôi mặt đồng về đêm. Oh my god damn, em không phải là chúa trên trời. Thấy anh như thế em viết thêm lời. Bởi anh vẫn là người con trai em yêu suốt đời. Nên bao nhiêu đêm trắng lúc ấy em cố gắng nghĩ đến anh thôi là có thể vượt qua những gì trong quá khứ là một khúc ca. Once you say I think I love you. Hey my boy, it's my world I try. Ờ, các bạn giúp mắm là đừng có spam lên nha mọi người. Các bạn spam sẽ bị khóa chat đi. Bài này sẽ còn một cái đoạn cuối mắm sẽ hát speed. Mọi người cố gắng nghe nha. Hơi nhanh nha. Mỗi tặng anh một cái bông hồng, em cho người tặng một đồng tiền lè. Đã xếp ra mặt bồ đồ bồ với tình thể anh đứng kiểm đường rè. Em nội thiệt là không có nổi, em ăn mì gói nóng ngang một tô. Thêm chút thịt lòng mừng trên môi của anh có rè cả tầm một đô. Nhưng lời yêu anh rồi, em biết làm sao cho đời nhớ. Nghe về anh tưởng người hổng được nên hay có mặt em cứ lơ mơ. Khờ khờ ngu ngu như trẻ tim em đập nhầm mẫu chứ đâu có như mày đỡ tác giác cái đầu bị đập bởi làm mau. Nội thiệt là em yêu anh như cô nịt nuôi yêu cà rém. Như con mèo nội tịch bằng đỡ mình như cục xưởng có trò hay thêm. Nếu như anh là Romeo thì em đi chỉnh lên xuống lì em còn nợ mà nói là tên lẽ thì em tin nguyện làm lavabo. Anh muốn như sao cũng được, tạm lại em yêu anh thật mình. Cuộc đời này không chạy cũng chưa. Nói thôi kệ gọi để chết xin. Nếu mình nói em cần vật chất muốn nhầm mỹ phẩm tôi mà mặc nấu thì ok lên để em tiếp. Nghe nào có mặc cùng nấu ha. Nghe bằng niềm tin ha. Hồi nãy là các bạn đòi là hack speed. Thành ra là món là chip lên cho nó nhanh một chút xíu. Cái này mới có 1-2-5 thôi. Tại cái bài này nó nhanh sẵn rồi. Hồi nãy là tôi đã là kêu là các bạn ráng nghe nha rồi. Bây giờ mọi người muốn nghe bài gì nữa các bạn ghi tên đi. Đây là bài yêu KMNR nha. Các bạn có thể tạm dịch là yêu chị mắm nhiều rồi đó, là chữ KMNR viết tắt đó. bây giờ mình cách nên chuyển thể loại không? Nãy giờ mình rap hoài các bạn, rap mấy bài rồi đúng không? Cấm ba để cho em khóc xí cho mắm uống miếng nước một cái anh thôi, là cắn cái lưỡi nuốt luôn á. Bây giờ rap nữa hả? Mới thấy các bạn thích rap nhưng mà rap liên tục mọi người nghe có chán không? Bạn nào có ha free rồi mọi người lên hoa giùm mắm nha. Facebook mà mắm báo lịch đó là cái fanpage Cherry Nguyễn. Mắm có để sẵn trên góc màn hình bên phải nếu mà online bằng máy tính. Còn cái dấu cộng ở trên này nếu mà online bằng điện thoại. Thì có gì các bạn nhấp vô link dùm mắm nha. Nhạc chữ tình đi em hả? Em hát được nhưng mà em hát hơi dở. Có bài thì hơi dở nhưng mà có bài là dở ẹt. Đó cho nên bây giờ nếu mà nhạc chữ tình thì các bạn thích bài gì mọi người ghi thử có mắm biết không? Chiều nay mưa trên phố Huế, bài đó được, cái bài đó mắm thuộc đường câu á. Chiều nay mưa trên phố Huế. Rồi gì nữa ta? Rồi cái câu sau là gì quên, phải không? Người ta nhớ giai điệu đàng hoàng. Đắp mộ cuộc tình. Khẽ thôi cưng à là bị sai thể loại rồi. Đừng hỏi em về đâu mái tóc người thương. Hay quá anh Chí ơi. Ok, mới sẽ tặng các bạn một bài trữ tình. Là bài về đâu mái tóc người thương. Bài này mắm luyện là lâu lắm rồi. Để làm chi các bạn biết không? Để cạnh tranh với cái ông hàng xóm. Ông đi bán dạo á. Ông đi hát bán dạo. Ông bán rất là đắt cho nên là mắm tập bài này. Từ từ nha để coi mắm lấy beat của ai. Bài này beat nữ. Rồi. Đập vỡ cây đàn bài đó hay lắm. Đúng rồi các bạn, bài này hay nhưng mà món hát thì nó hơi bị sai trái chút xíu nha. Tại vì giọng của món là giọng dành cho nhạc trẻ và nhạc rap.
hả? Nãy này mới không biết nãy này hò hay gì. Sao dài thế? Đó vô đó. Hát xong rồi các bạn phải mua kẹo kéo nha. Hồn lỡ xa vào. Xin lỗi các bạn, hồi nãy móm hát speed á, móm chuyển tốc độ hàng trên nãy giờ nghe nhạc nó bị sai trái vô không được. Làm lại nãy này mới vô nè. Hồi nãy móm hát speed nó bị nhanh. Rồi rồi rồi, làm lại. Hàng chứ thấy nó sai sai gì. Hồn lỡ xa vào đôi mắt anh, chiều nào xoa tóc ngồi bên rèm, thầm ước nhưng nào đâu dám nói, khép tâm tư lại thôi, đường hoa vẫn chưa mở lối. Đời lắm phong trần tay trắng tay, trời đông ngại gió lùa vai gầy, lâu kiến trăng về không lối chiếu, gác cao ngang niềm yêu, thì thôi mơ ước chi nhiều. Xa vạn lý, cách biệt mấy sơn kề. Ngày đi, mắt em xanh biển sâu, mắt tôi rưng rưng sầu. Đang nghe tiếng pháo, tiếng ai qua cầu. Đường phố muôn màu sao thiếu em, về đâu làn tóc xõa bên xem. Lầu vắng không người sông khép kín, nhớ em tôi gọi tên, chỉ nghe tiếng lá rơi thêm. Bài Remember Me. Ok, hết bài này Remember Me luôn các bạn. Cái bài này với lại cái bài Remember Me là hai cái bài mà nó trái ngược nhau hoàn toàn. Ok, xong bài này mình đến là Remember Me của sếp. Nó sắp ngủ rồi các bạn. Bên nhau sao tình xa vạn ly, biệt mấy sơn kề. Ngày đi, mắt em xanh biển sâu, mắt tôi rưng rưng sầu. Lặng nghe tiếng pháo, tiếng ai qua cầu. Đường phố muôn màu sao thiếu em, về đâu làn tóc xõa bên xem. Lầu vắng không người sông khép kín, những em tôi gọi tên, chỉ nghe tiếng lá rơi thêm. Hãy cho cạnh tranh với là cái anh bán kẹo kéo kế bên được rồi. Cái anh bán kẹo kéo kế nhà món là chuyên gia là cái bài gì? Ông chuyên hát cái bài gì được, từ mới nhớ. Con đường xưa em đi, người đã có quyền gì? Tứ ta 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 gì đó, tối ngày ông cứ như vậy.
cho nên mới quyết tâm mới tập bài này. Để bên kia mà bật nhạc lên một cái là bên này mới bật lại liền chứ. Bây giờ món tặng các bạn Remember Me của sếp luôn nè. Hai cái bài này là hai cái bài mà khác nhau hoàn toàn. Một bài là cần dịu dàng ngân nga, một bài là dứt khoát mà rượt chữ. Khoan khoan nữa mong nhớ cái lời lại coi. Cũng cài như xong rồi ta bên tôi trộn xa. Giọng bắt rap bài này hay là tay rap được không? Ca nhìn rằng đời ta âm thanh nó trôi vào xa, không gian này đâu có chắc cho thấy hết sự âm những ngày qua. Buồn lời chuyện theo cái viết thôi theo làn mây buông xuôi đi tiếp, đôi chân mất thăng bằng tư liệu vĩnh hằng quên đi cơn mơ ta trong hy vọng. Lang thang của đời mình tôi bước, tương lai của đời mình tôi ước. Đêm đen ngày qua mưa rơi phôi pha lại cầm nơi đâu có biết trước. Ngã cục hình như là hơi vội, nỗi niềm tôi là làm gì nên tội. Những chỉ trích kia xéo nhiều đêm họ đã quy trước một từ là chơi trội. Có những đêm rồi hoen mềm mươi một lời rơi một ngôi găng không hiểu tôi cầm bút. Hình dù dậy vòng tổng tan hại thương chứ hồn chỉ là một chút. Nhắm mắt cơ động chưa trội để đâu lửa in bình dù chỉ là một phút. Thoát ra giữa ngàn cơn thấy đứng mình chơi vơi có lẽ nước đọc con tim thôi. Ở đâu đó phía cuối con đường kia nước mắt tôi ngừng trôi. Ở đâu đó phía cuối chân trời kia anh sẽ đã chờ tôi. Nắp tan đi trái tim lạnh căm. Ở đâu đó sẽ có người để trong giang tay ấm mắt thân này. Có lẽ tôi đã tìm được giấc mơ yên bình giải thoát cho tâm hồn tôi. Ông bao nhiêu vết thương giờ tôi là ba mẹ tin mày, em trai tin mày. Đồn dõi tôi từng bước chân này. Yêu ghê hàn thương về từ giữa đá đình này. Có những đêm mẹ mày khóc ra về buồn với đoạn tóc. Động lực được không cho phép chuyên bước chuyên chạy. Hỏi thằng ngô kia đứng dậy đi. Mày mẹ cứ rằng đứng lên vượt qua thất bại. Sống chung với những điều không thể thay đổi. Biến tất cả trở thành vô hại. Thức tỉnh đi. Bật tung xì xích đốt cháy đam mê. Tại sao quay lưng em chọn ông trời yêu thương. Người thân thân là ai. Tương lai ngày mai rơi trên bờ vai. Đừng phút lát vun vân về đâu. Đam mê lời ca ngâm hoan. Ngày dân hơi hết trên tư trình sâu. Cảm ơn tất cả chướng ngại. Cảm ơn một sự thất bại. Gọi nên con tim bất diện trên bầu trời ngày hôm nay. Đó phía cuối con đường kia anh vẫn đang chờ tôi. Quên lời đó các bạn. Đó là nó bị ngậm chữ nuốt luôn. Bài này nó nhanh quá. Quên lời đọc không kịp. Bữa giờ lâu rồi không hát mới bị quên lời này. Sao nghe giống giống Cẩm Ly nhỉ hả? Trời Cẩm Ly mà hát được bài này là món cũng là sợ cô Cẩm Ly luôn á. Giọng Huế đi chị hả? Giọng Huế bài gì các bạn? Giọng Huế bài này nó không có ra. Bài của sếp là hát giọng Bắc. Phía cuối con đường kia anh sẽ đang chờ tôi. Bây giờ mình kiếm bài gì vui vui ha mọi người. Nãy giờ cần tra tấn nó là buồn buồn không? Để nó coi nó gợi ý có bài gì hay hay không. Cho họ ghét để em bây giờ mớm rap tặng các bạn nha. Giọng Huế nữa hả? Giọng Huế 27. Hồi nãy hát giọng Huế rồi. Bài Vì Sao. Vì Sao của Khởi My hả? Bài đó cao quá không biết mắt hát nổi không nữa. Vì sao? Vì sao khi anh đi em đã không ôm lấy anh hơi người. Bài đó phải hát giọng mũi á. Hồi trước giờ mắm hát cao, mắm hát giọng gió không mà không có hát giọng mũi nhiều. Rồi Khởi My hình như toàn là hát giọng mũi không à. Mấy cái đoạn cao bài hát giọng mũi. Vì sao khi anh đi. Thử nha mắm, thử nha. Mớm thử thôi nha các bạn, tại mấy cái bài của Khởi My mà mấy bài cao cái giọng mớm nó không có phù hợp, mớm không có hát giọng mũi nhiều. À, bài của Khởi My mớm tặng các bạn bài này được nè, bài này nó đỡ hơn một xíu. Yêu là phải thương, đừng nói yêu tôi,
mắm quay MV xong chưa vậy? Chưa đâu, Doraemon ơi, chưa đâu, mới có xong, tạm xong phần nhạc thôi, chưa xong phần quay nữa. Không biết có kịp Noel không nữa, trời ơi. Không, nhưng mà nói chung là mắm sẽ cố gắng trước Noel, bây giờ là nghỉ một rồi. Rồi, ok, dễ yêu là phải thương ha. Rồi, bài của Khởi Miên hỏi mắm tặng các bạn bài Thương Hại hoặc là bài Một Phút ha. Tại vì cái bài này phải hát giọng mũi nhiều lắm, mà trước giờ mắm ít có hát giọng mũi á, không có lên nổi. Yêu là phải thương. Cái giọng của Khởi My là giọng hát lên mũi, ém lên mũi không à. Vì sao khi anh đi em đã lên giọng mũi. Còn nếu mà mắm hát thì mắm hát bằng giọng gió. Rồi bây giờ tặng các bạn yêu là phải thương ha. Bạn nào có hoa, rồi mọi người lên hoa dùng mắm nha. Cố lên cho đi nguyện. Dạ bài này em hát được, khỏi cố, cái bài nãy em mới cố. Dù em đau nhưng em vẫn nắm đôi bàn tay em yêu thương nhất. Vì em cố chấp không muốn quên hay không thể quên. Người ta yêu thương nhau lâu lắm, em và anh chỉ thời gian ngắn. Em buông tay rồi đó, anh đi đi em ở lại đây. Phải làm sao anh mới nhận ra em yêu anh hơn tất cả. Dù là em chưa từng nói ra, một thời gian khi không gặp nhau sẽ trở nên xa lạ. Dù hai chúng ta đã từng yêu, mặc cho là anh đang yêu thương ai, em không cần quan tâm. Vì thời gian qua hai ta xa nhau mà em đã đau âm thầm. Và nếu em là người đẹp nhất trên đời, chắc bây giờ em đã không mất ai. Dù cho người ta yêu anh bao nhiêu cũng không nhiều hơn em. Là vì niềm tin em trao cho anh đến ngày hôm nay vẫn còn. Buông tay khi còn yêu là điều mà em sợ nhất, vì em vẫn còn yêu anh. Ô nhảy ok, à mắm quên mất là có hứa nhảy tặng các bạn. Ok bây giờ mình đợi khoảng 3 phút, 4 phút cuối giờ mắm sẽ nhảy ha. Ráng hết bài này nha. Mọi người yên tâm, mắm sẽ nhảy vào giờ cuối tặng các bạn. Dù em đau nhưng em vẫn nắm đôi bàn tay em yêu thương nhất. Vì em cố chấp không muốn quên hay không thể quên. Người ta yêu thương nhau lâu lắm, em và anh chỉ thời gian ngắn. Em buông tay rồi đó, anh đi đi em ở lại đây. Phải làm sao anh mới nhận ra em yêu anh hơn tất cả. Dù là em chưa từng nói ra, một thời gian khi không gặp nhau sẽ trở nên xa lạ. Dù hai chúng ta đã từng yêu, mặc cho là anh đang yêu thương ai, em không cần quan tâm. Vì thời gian qua hai ta xa nhau mà em đã đau âm thầm. Và nếu em là người hạnh phúc trên đời, chắc bây giờ em đã không mất ai. Dù cho người ta yêu anh bao nhiêu cũng không nhiều hơn em. Là vì niềm tin em trao cho anh đến ngày hôm nay vẫn còn. Buông tay khi còn yêu là điều mà em sợ nhất, vì em vẫn còn yêu anh. Mới hát bị sai lời, bị kem sushi phát hiện liền. Rồi bạn nào còn hai lên hai giùm mắm bây giờ. Ok để mến với lại tay 5D sẽ nhảy tặng các bạn một bài. Đứng dậy tay nãy giờ ngồi ở đây là không nhảy gì, đi qua một bên cho tôi nhảy. Tán cắm đầu bây giờ đứng ngồi đó lắc đầu nữa. Các bạn muốn ơi nhảy bài gì các bạn? Vô nhảy thì thôi, sao bà còn có bài hát thôi. Em đang làm gì đó? Mình thất tình. Thất tình như hoài vậy trời, có tình luôn. Có tình để thất luôn á. Các bạn bây giờ mình nhảy bài gì các bạn? À Panama hả? À bài này hát bạn yêu cầu nhiều quá nè mà biết nhảy sao hết. Người ta nhảy sao mới nhảy theo nhảy nha. Ta biết nhảy bài này không ta? Sao bài bữa giờ yêu cầu quá trời. Đã mắm xíu nha hả? À bài này hả? Đại sứ mọi người.
zile, zile, eu alerg. Iar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine. Să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără niciun man, man. Gan, gan, iar sunt inutile tine. Numai tu știi, gheață, îmi dai aripile, pile. În Jamaica sau în Chile, Chile, inima face bom, bom, numai pentru tine. Ba nhảy xong mới nhảy theo vậy đó nha. Trời ơi. Cầu Panama, cái món mực Panama lên. Còn kiếm bài nào tôi biết nhảy thôi. Ok, bye bye cả nhà trước nha. Đã món kiếm bài nào nhảy được. Món hết giờ rồi, có show à, có nick show đặc biệt lên rồi luôn, nên là cảm ơn các bạn đã vô chơi với cả nhà. Mọi người lại xem show đặc biệt nha. Hẹn tối mai, à show ngày mai không nhớ luôn, có gì mới báo trên Facebook. Bye bye, cảm ơn cả nhà.